Quá đẹp luôn. Quá đỉnh luôn nhỉ. Thời tiết mấy kín luôn. Để xa xa này. Tầng mây cũng ở trên đầu mình luôn này, bay qua đây à, mình đang bay đúng là lọt khe. Đấy, tầng mây đấy. Nó đang cho mình bay lọt khe lại nè, tầng mây trên đầu luôn. Kia có mông con kìa. Đấy, xa xa một con kìa, con này bay thấp thấp nhỉ, con này dễ dễ này. Đấy là thuyền kìa. Ôi, anh nhìn cái chỗ mây này nhìn đẹp chưa? Mình bay lọt khe mình đẹp à. Đây là Sài Gòn rồi đấy. Mấy cái khúc sông rồi. Sài Gòn rồi đấy. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking from Friday. Yeah, we start descent already to destination airport, Kanto, and expect to be on the ground in 20 minutes from now. Weather is good, temperature on the ground 31 degrees Celsius. Thank you for joining with us, and I hope to see you again. Have a good morning. Bye bye. Cabin crew, please prepare for your arrival. Thank you. Đông chưa? Chuẩn chưa? Ghê nhỉ? Đây là Sài Gòn này bố ạ. Đông thế nhà. Đúng rồi. Có cửa sông đấy, ở dưới kia có một con máy bay lưng trường nhỉ? Kia kìa, chuẩn bị ở góc cánh bên kia. Thấy không? Phải ra an toàn mà.